Dưới ánh đèn vàng vọt của chiếc đèn bàn cũ kỹ, anh Minh ngồi lặng lẽ bên giường con gái. Bé Lan năm nay đã 10 tuổi, đang ngủ say với mái tóc xõa tung trên gối, khuôn mặt bình yên như chưa từng biết đến những lo toan của người lớn. Anh nhớ lại buổi chiều hôm ấy, cách đây vài năm, khi công việc kinh doanh của anh đang ở đỉnh cao, tiền vào như nước, anh mua cho con đủ thứ, điện thoại đời mới, quần áo hàng hiệu, đưa cả nhà đi du lịch nước ngoài. Anh nghĩ mình đang cho con những điều tốt nhất, nhưng rồi một cơn bão tài chính ập đến, công ty phá sản, nợ nần chồng chất, gia đình phải bán căn nhà lớn, dọn về căn nhà cấp 4 chật hẹp này. Những món đồ xa xỉ dần biến mất. Bé Lan khóc nhiều, giận dỗi vì không còn được ăn kem hàng ngày, không còn được đi công viên nước cuối tuần. Những ngày ấy, anh và vợ chị Hương thường thức trắng đêm. Chị Hương đi làm thêm ở quán cơm tấm gần nhà, anh chạy xe ôm ban đêm. Có lần bé Lan nhìn cha mẹ mệt mỏi, hỏi nhỏ: "Ba mẹ ơi, sao mình nghèo rồi? Con ghét nghèo lắm." Anh Minh nghẹn ngào, không biết trả lời sao. Chị Hương kéo con vào lòng, nhẹ nhàng nói: "Con ơi, nghèo không phải là xấu, xấu là khi mình không biết yêu thương nhau, không biết trân trọng những gì đang có. Ba mẹ vẫn còn nhau, còn con, đó mới là giàu có nhất." Từ đó, họ thay đổi cách yêu thương con, không còn những món quà đắt tiền, thay vào đó là những bữa cơm giản dị nhưng cả nhà quây quần. Mỗi tối, dù mệt đến đâu, anh Minh cũng ngồi kể chuyện cho con nghe, những câu chuyện về tuổi thơ nghèo khó của chính anh, về bà nội đã một mình nuôi ba anh em bằng nghề vá lưới. Chị Hương dạy con cách gấp quần áo gọn gàng, rửa chén sạch sẽ và quan trọng nhất, biết nói cảm ơn với những điều nhỏ nhặt. Có hôm, bé Lan về nhà với đôi giày rách, chị Hương không mua đôi mới ngay mà ngồi cùng con vá lại. "Mình vá được thì mình vá con ạ, đừng nghĩ phải có mới là tốt, quan trọng là mình biết giữ gìn và trân trọng." Bé Lan ban đầu cáu kỉnh, nhưng dần dần con bé học được cách kiên nhẫn, học được niềm vui khi tự mình làm được điều gì đó. Rồi một buổi tối mưa lớn, điện cúp, cả nhà ngồi dưới ánh nến ăn cơm với cá kho và rau muống luộc. Bé Lan cười tươi: "Con thích bữa cơm hôm nay nhất vì có ba mẹ kể chuyện, có tiếng mưa rơi tí tách và con được ngồi sát ba mẹ." Anh Minh nhìn vợ, mắt đỏ hoe. Chị Hương mỉm cười, nắm tay anh dưới gầm bàn. Họ hiểu rằng những gì họ đang dành cho con không phải là tiền bạc hay của cải, những thứ có thể mất đi bất cứ lúc nào, mà là một nếp sống biết đủ, biết yêu thương, có chừng mực, biết đứng dậy sau vấp ngã. Bây giờ khi nhìn con ngủ yên, anh Minh không còn tự hỏi mình đã cho con đủ chưa. Anh chỉ nhẹ nhàng vuốt tóc con, thì thầm cảm ơn con đã đến với ba mẹ. Ba mẹ không hứa sẽ cho con cả thế giới, nhưng ba mẹ hứa sẽ cho con một ngôi nhà bình yên, nơi con luôn biết cách yêu thương bản thân và yêu thương người khác. Và dù mai này ba mẹ không còn bên con vẫn sẽ vững vàng vì con đã mang trong mình nếp sống ấy. Ngoài trời, mưa vẫn rơi đều đều. Trong căn nhà nhỏ, tiếng thở đều đặn của bé Lan như một bản nhạc ru êm đềm. Anh Minh tắt đèn, nằm xuống bên vợ. Dù cuộc sống còn nhiều khó khăn, nhưng họ biết họ đã dành lại cho con điều quý giá nhất: một tuổi thơ không bị nuông chiều quá mức, một gia đình biết yêu thương đúng mực và một tấm gương để con noi theo suốt đời. Vàng rồi cũng tiêu, nhà rồi cũng cũ, chỉ có những điều lặng lẽ ấy mới theo con đi mãi mãi.